Công ty Hà Lan tìm cách tạo ra em bé đầu tiên trong vũ trụ. Công ty SPACEBORN United của thương nhân người Hà Lan Edbert Edenbroet đang nghiên cứu thụ thai và sinh sản tự nhiên trong môi trường lực hấp dẫn yếu như trên sao Hỏa. Mặc dù những thách thức nhằm thực hiện mục tiêu sinh nở an toàn trong vũ trụ cực lớn, Edenbroet tin chắc có thể chứng kiến em bé ngoài hành tinh đầu tiên chào đời khi ông còn sống. AFP hôm 14 tháng 11 đưa tin. Nhân loại cần trở thành loài liên hành tinh, Edenbroet nhấn mạnh. Nếu muốn định cư độc lập bên ngoài trái đất, chúng ta cần giải quyết thách thức về mặt sinh sản. Thụ thai trong vũ trụ gắn liền với nhiều khó khăn. Khó khăn chủ yếu là thiếu lực hấp dẫn khiến cặp đôi dễ trôi dạt ra xa nhau. Vì vậy SPACEBORN United là công ty đầu tiên tìm cách tạo ra phôi thai ngoài không gian. Bắt đầu với chuột, sau đó tiến đến xử lý tinh trùng và tế bào trứng của người, công ty thiết kế một loại đĩa kết hợp hai tế bào với nhau nhằm tạo ra phôi thai có thể tồn tại được. Phôi thai này sau đó được đông lạnh để tạm dừng phát triển và bảo vệ trong quá trình hồi quyện vốn nhiều rung lắc mạnh. Phôi thai như vậy có thể được cấy ghép vào một người phụ nữ trên trái đất để sinh ra đứa trẻ đầu tiên thụ thai trong vũ trụ. Một khó khăn khác là dịch cơ thể sẽ bị đẩy hướng lên trên trong môi trường lực hấp dẫn thấp thay vì hướng xuống dưới như trên trái đất. Cơ thể người lớn có thể chịu một số khác biệt, nhưng không nên để phôi thai đang phát triển và dễ tổn thương chịu sự chênh lệch đó. Vì vậy, đầu tiên chúng ta cần tạo ra môi trường hoàn hảo, Edenbroet cho biết. Các nhà nghiên cứu đang tìm hiểu cách thụ thai trong điều kiện phòng thí nghiệm mô phỏng lực hấp dẫn yếu, nhưng Edenbroet chia sẻ kế hoạch phóng tế bào chuột thử nghiệm vào cuối năm nay, tiếp đó là tế bào người trong 5 đến 6 năm nữa. Đây là một chủ đề nhạy cảm. Tế bào và phôi thai người sẽ tiếp xúc với những nguy hiểm từ vũ trụ như lượng bức xạ cao hơn nhiều so với trên trái đất, môi trường lực hấp dẫn khác nhau mà phôi thai chưa bao giờ gặp phải, Edenbroet nói. Vấn đề đạo đức là một lý do khiến sinh sản trong vũ trụ thu hút sự quan tâm của các công ty tư nhân như SPACEBORN thay vì NASA, vốn khá e ngại việc cấp kinh phí cho những chủ đề nhạy cảm. Tuy nhiên, Edenbroet tin chắc có đủ thời gian để tạo ra em bé đầu tiên thụ thai trong vũ trụ trước khi ông qua đời. An Khang, theo AFP.